đảm bảo sức khỏe và an toàn tại nơi làm việc dành cho người lao động ngành điện tử. Bạn đang hoặc có ý định làm việc trong ngành điện tử? Những nguy cơ nào có thể xảy ra? Làm thế nào để phòng tránh và giảm thiểu những rủi ro đó đối với người lao động? Video clip này sẽ cung cấp cho bạn toàn bộ các thông tin cần thiết, tập trung vào 3 công đoạn chính bao gồm sản xuất, gia công trực tiếp, lắp ráp, kiểm tra, đóng gói và vận chuyển. Sản xuất, gia công trực tiếp gồm 4 bước: chế tạo bảng mạch in, phủ lớp cản quang lên bo mạch in, quy trình DES, chế tạo, ăn mòn, bóc tách vật liệu thừa, hoàn thiện bảng mạch. Chế tạo bảng mạch in. Trong quá trình chế tạo, người lao động dễ dàng tiếp xúc với bụi sợi thủy tinh gây kích thích, ngứa da, mũi và họng, tia laser gây tổn thương mắt. Người lao động cần làm sạch bụi trên các bảng mạch in, phủ lớp cản quang lên bo mạch. Trong quá trình này, người lao động có khả năng tiếp xúc nhiều hóa chất độc hại gây kích thích và làm bỏng da, tổn thương gan, thận, não, hệ thần kinh, gây hen, ung thư và ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản. Các hơi khí độc như khói cản quang làm mệt mỏi, đau đầu, chuột rút, khó thở hoặc bị tê liệt. Tia X có thể gây ung thư, biến đổi gen, nhiễm sắc thể và tổn hại nghiêm trọng đến hệ sinh sản. Tia cực tím có thể làm hỏng mắt. Đau mỏi cánh tay, chân và bàn chân. Doanh nghiệp cần lắp đặt hệ thống hút cục bộ cho các máy phủ mặt nạ quang. Không nên bố trí lao động nữ làm việc tại công đoạn này. Quy trình DES, chế tạo, ăn mòn, bóc tách vật liệu thừa. Người lao động làm việc tại bước này thường tiếp xúc với axit và khói độc thải ra trong quy trình ăn mòn axit, gây khó thở, kích ứng da, ảnh hưởng đến tim, hệ miễn dịch, gây ra các vấn đề sức khỏe sinh sản và ung thư. Nhiều hóa chất trong quá trình mạ bảng mạch dưới dạng khí và xương ảnh hưởng đến sức khỏe, gây tổn thương da, viêm loét kết mạc, viêm loét vách ngăn mũi, ói mửa, lở loét tay. Bị ngã do hóa chất và nước từ bể mạ bắn ra sàn hoặc bỏng axit, văng bắn hóa chất vào mắt hoặc vào cơ thể. Để bảo vệ bản thân trong quy trình DES và quy trình hoàn thiện, người lao động cần kiến nghị doanh nghiệp lắp đặt hệ thống thông gió đủ mạnh để hút mùi từ các bể hóa chất và các máy ra khỏi khu vực làm việc. Yêu cầu doanh nghiệp lắp đặt vòi nước ở gần nơi có sử dụng hóa chất để tiện sử dụng trong trường hợp khẩn cấp. Không nên bố trí lao động nữ làm việc tại công đoạn này. Hoàn thiện bảng mạch. Tại bước này, người lao động tiếp xúc với nhiều loại hóa chất trong các thao tác hoàn thiện như phủ hóa chất bảo vệ, in các chỉ dẫn, phủ chất dẫn điện. Người lao động cần áp dụng các biện pháp bảo vệ như ở quy trình DES. Lắp ráp. Công đoạn lắp ráp được chia thành 3 bước tách biệt: lắp ráp bo mạch in, lắp ráp linh kiện điện tử, làm sạch thành phẩm. Lắp ráp bo mạch in. Trong quá trình hàn và kiểm tra, người lao động tiếp xúc với chất flux có thể gây kích ứng, đau họng, ho, tức ngực, khó thở, chảy nước mũi hoặc tắc nghẽn và chảy nước mắt. Tiếp xúc với da có thể gây ngứa và viêm da. Tiếp xúc với khói hàn gây kích ứng mắt, mũi họng, chóng mặt, buồn nôn, đau đầu, chảy máu cam, vân vân. Về lâu dài gây ra tổn thương đường hô hấp và gây ung thư phổi, thanh quản và các bệnh đường tiết niệu. Kích ứng da do niken từ dây đeo cổ tay nối đất để ngăn chặn tĩnh điện. Người lao động cần yêu cầu doanh nghiệp trang bị chụp hút cục bộ tại các máy hàn và hệ thống thông gió. Thay thế hóa chất flux bằng các hóa chất khác an toàn hơn. Sử dụng dây nối đất không chứa niken. Không nên bố trí lao động nữ làm việc tại công đoạn này. Lắp ráp linh kiện điện tử. Quy trình này bao gồm phần việc lắp ráp và kiểm tra, chỉnh sửa. Người lao động thường bị căng thẳng thần kinh, giảm thị lực, mắt tật khúc xạ, đau tay, cổ tay và cánh tay, đau cổ, lưng, hông. Người lao động cần tập thể dục và tập cơ mắt trong giờ nghỉ giải lao bằng cách nhìn ra xa 3-4 mét trong vòng 20 giây. Kiến nghị doanh nghiệp điều chỉnh chiều cao bề mặt làm việc trên mức khuỷu tay 10-20 cm và bố trí giờ nghỉ giải lao ngắn 3-5 phút cứ sau mỗi giờ làm việc. Làm sạch thành phẩm. Người lao động tiếp xúc với hóa chất, bụi trong quá trình đánh bóng vỏ bọc kim loại dẫn đến da bị ngứa và mẩn đỏ, hấp thụ qua da gây tổn hại cho cơ quan nội tạng, hít phải gây chóng mặt, mệt mỏi,
hoặc đau đầu hoặc đau bụng. Vì thế, người lao động cần kiến nghị doanh nghiệp lắp đặt hệ thống chụp hút, thông gió tốt hơn để giảm hơi hóa chất và bụi. Không nên bố trí lao động nữ làm việc tại công đoạn này. Kiểm tra, đóng gói và vận chuyển. Người lao động tham gia công đoạn này tiếp xúc với ánh sáng chói lóa và tia X-quang gây ảnh hưởng đến thị giác, gây căng thẳng và mỏi mắt. Có nguy cơ chấn thương cao khi vận chuyển các sản phẩm lớn, bị rơi, va đập, chấn thương lưng nếu vận chuyển bằng tay. Vì thế, người lao động cần tập thể dục mắt, nhìn ra xa 3-4 mét trong vòng 20 giây. Yêu cầu doanh nghiệp cung cấp các thiết bị hỗ trợ nâng nhấc, vận chuyển các vật nặng. Bố trí thời gian tập thể dục mắt. Không bố trí lao động nữ, đặc biệt phụ nữ mang thai. Đặc biệt, để giảm thiểu các nguy cơ về an toàn vệ sinh lao động, trước hết người lao động cần phải mang đầy đủ trang thiết bị bảo hộ. Sau đây là hình ảnh một bộ thiết bị bảo hộ gợi ý. Tuy nhiên, có thể bổ sung thêm hoặc bỏ bớt thiết bị để phù hợp với từng bộ phận, công đoạn. Video clip do Trung tâm Phát triển và Hội nhập CDI phối hợp với Tổ chức Baltic Quốc tế thực hiện với sự tài trợ của Cơ quan Phát triển Pháp AFD trong khuôn khổ dự án cải thiện điều kiện sống và điều kiện làm việc cho lao động nhập cư, đặc biệt là lao động nữ thông qua trao quyền.